bao phủ khắp mảnh đất này là một loài cây kỳ diệu. Sự kỳ diệu của nó không nằm ở cấu tạo phức tạp của bộ rễ hay đặc điểm giống loài, mà ở sức sống bền bỉ cùng những giá trị mang lại cho đời sống của cư dân bản địa. Một loại cây mà từ thân, quả, lá hay hoa đều có thể sử dụng để làm ra những sản phẩm phục vụ con người, đáp ứng từ nhu cầu cơ bản nhất như ăn ở đến nhu cầu cao cấp hơn như làm đẹp hay chữa bệnh. Đó là cây dừa. Đúng ra cây dừa là một cái cây chủ lực ở địa phương. Nói chung ở vùng xã Hưng Lễ này là nhà nào cũng có dừa. Do vậy thì vấn đề trong cái dừa thì bà con hết sức là quan tâm và canh tác, kể cả ở chính quyền địa phương cũng canh tác ngày gắn bó để là vấn đề cái thu nhập đời sống cũng từ về cái là dừa là chính. Cây dừa được xem là biểu tượng của xứ nhiệt đới và được trồng tại hơn 90 quốc gia, trong đó 85% tập trung tại các nước châu Á Thái Bình Dương. Việt Nam đứng thứ 4 thế giới về xuất khẩu dừa với kim ngạch xuất khẩu đạt hơn 900 triệu USD vào năm 2022. Đặc biệt, theo đánh giá của cộng đồng dừa quốc tế ICC, dừa Việt Nam có năng suất và chất lượng cao nhất trên thế giới. Phần lớn diện tích trồng dừa nằm tại Bến Tre, nơi đang có hơn 78.000 ha đất trồng dừa. Tuy nhiên, những biến động bên ngoài khiến người nông dân phải đứng trước nhiều thách thức và phần nhận lại đôi khi không tương xứng với nỗ lực bỏ ra trong chuỗi giá trị. Ngành trồng dừa Bến Tre còn đang đối mặt với thách thức mang tính toàn cầu, biến đổi khí hậu gây nên tình trạng xâm nhập mặn và sạt lở. Đợt mặn tăng cao đột ngột và xâm nhập rất sâu vào đất liền trong mùa khô 2015-2016, ước tính gây thiệt hại đến 1.800 tỷ đồng cho ngành nông nghiệp của tỉnh. Đến mùa khô 2019-2020, phần lớn diện tích của tỉnh lại bị bao phủ bởi nguồn nước có độ mặn đến 2/1000, có thời điểm trên 5/1000. Do biến đổi khí hậu, rồi vấn đề là nước mặn là xâm nhập sâu. Như năm 2016, năm 2019 thì xâm nhập vô là rất là sâu. Do vậy thì bên cạnh đó thì vấn đề là nắng nóng, nắng hạn kéo dài, rồi khô nước, không có tưới tiêu được cho cây dừa, thành ra là ảnh hưởng cây dừa cũng hết sức là lớn. Cái thứ nhất á, thì vấn đề cái trọng lượng trái nó nhỏ lại và cái năng suất á, thì nó cũng không cao. Theo các chuyên gia, tình trạng xâm nhập mặn của Bến Tre, đặc biệt là ở 2 đợt hạn mặn lịch sử vừa qua, một phần do hiện tượng thời tiết cực đoan gọi là El Nino. Đây là hiện tượng nắng nóng bất thường, gây khô hạn vùng trồng, thiếu nước tưới tiêu. Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến sản lượng và chất lượng quả dừa. Dừa thiếu trọng lượng, thậm chí là bị dị dạng, treo trái. Hiện tượng này được dự báo sẽ quay trở lại vào nửa cuối năm nay 2023 và kéo dài đến năm 2024. Thì trước kia cái quan niệm của người nông dân á, thì ta xài toàn là cái phân vô cơ. Đó, thời gian gần đây thì chuyển sang hữu cơ thì cũng nhờ là BTMS là đặt chân xuống để là chuyển đổi. Với cái nữa là được tập huấn rồi nhiều cái lớp để là người ta cũng biết là vấn đề sử dụng phân vô cơ á, nó làm cho đất nó bạc màu, nó chai đất, nó không có còn cái chất dinh dưỡng. Nông dân Bến Tre đang tìm cách duy trì danh tiếng thủ phủ cây dừa Việt Nam bằng nhiều cải tiến, trong đó có phương thức canh tác hữu cơ Organic. Canh tác hữu cơ nó sẽ có nhiều điểm khác so với canh tác thông thường. Ví dụ như là nông dân là mình phải tiên quyết trong cái việc là không được sử dụng phân hóa học, thay vào đó là mình sẽ sử dụng phân hữu cơ, tận dụng các cái nguồn phân chuồng có sẵn, mình sẽ ủ hoai hoặc là mình sử dụng phân hữu cơ trên thị trường nhưng mà đạt chuẩn. Và mình nông dân thì không có được sử dụng phân thuốc hóa học. Khi mà canh tác hữu cơ thì nông dân mình không có được chăn nuôi gia súc gia cầm số lượng lớn ở trên vườn. Mình không có xả thải chảy tràn trên vườn, không được sử dụng cái cầu cá. Thì theo thói quen của bà con nông dân mình á, thì còn hay sử dụng cầu cá ở trên vườn dừa. Cô Nguyễn Thị Thủy, xuất thân trong gia đình đã có truyền thống hơn 50 năm gắn bó với cây dừa. Cô cho biết
Việc chuyển đổi ban đầu không mấy dễ dàng, nhất là khi mọi người đều lo ngại việc ngưng dùng phân bón hóa học có thể ảnh hưởng đến năng suất của cây. Tuy nhiên, thực tế sau thời gian áp dụng khiến cô không khỏi bất ngờ. Canh tác hữu cơ rồi đem lại cái lợi nhuận cho kinh tế gia đình nhiều hơn so với những cái hộ bình thường, thì cũng như mình thì cái giá nó lại rẻ mà lại có năng suất, đem lại cho trái dừa của mình nó trái đều, trái sai với là trái to, dày cơm. Rồi bán so với ở ngoài thì giá nó cao từ 5 đến 10%, đem lại cái hiệu quả rất là cao. Một trong những cái tên hàng đầu trong việc thúc đẩy ngành dừa hữu cơ tại Bến Tre là Betrimex. Bằng cách thu mua với giá cao hơn thị trường 5 đến 10% với các hộ nông dân tham gia vào chương trình canh tác dừa hữu cơ của công ty, Betrimex đã góp phần hình thành vùng đất nguyên liệu dừa hữu cơ rộng lớn tại khắp Bến Tre và đồng bằng sông Cửu Long. Với sứ mệnh nâng tầm giá trị cây dừa, thì các hoạt động kinh doanh của Betrimex được dẫn lối bởi triết lý Zero Waste. Đó cũng chính là lý do mà chúng tôi đặt tâm sức để phát triển vùng nguyên liệu dừa hữu cơ. Việc canh tác dừa hữu cơ không có chỉ là đảm bảo về mặt chất lượng đầu ra của sản phẩm, mà còn là góp phần giảm phát thải ra môi trường, bảo vệ đất, hệ sinh thái. Thì chúng tôi đảm bảo rằng là vòng đời của cây dừa sẽ được tiếp diễn liên tục trên mảnh đất này, hướng đến mô hình kinh tế tuần hoàn. Không chỉ hướng đến những giá trị mang tính lâu dài như giảm tác động đến môi trường, làm chậm quá trình biến đổi khí hậu hay phát triển bền vững, phương thức canh tác hữu cơ được cho là còn có khả năng giúp cây dừa chống chịu tốt hơn với tình trạng xâm nhập mặn. Tuy nhiên, sự vắng bóng của các loại thuốc bảo vệ thực vật cũng là niềm vui của không ít loại sâu hại cho cây dừa, như bọ cánh cứng, bọ vò vôi, sâu đầu răng. Thay vì tìm cách diệt trừ chúng, Betrimex hướng dẫn nông dân nuôi thêm những loại côn trùng có lợi như ong ký sinh, bọ xích bắt mồi, kiến vàng, bọ đuôi kim. Đây là những loại thiên địch của sâu hại cây dừa, giúp duy trì sự cân bằng trong hệ sinh thái mà không cần dùng đến phân bón hóa học. Đặc biệt, vùng dừa nguyên liệu của Betrimex tại Bến Tre cũng là một trong những nơi đầu tiên của Việt Nam đạt chứng nhận Fairtrade, thương mại công bằng. Đây là một công cụ quan trọng giúp nông dân tại các quốc gia đang phát triển có tiếng nói cân bằng hơn với các doanh nghiệp trong mối quan hệ hợp tác mua bán. Về cái chứng nhận này thì bà con hết sức là phấn khởi. Cái thứ nhất thì vấn đề cái sản phẩm của bà con, cái sản lượng của bà con thì được hai chỗ Betrimex là bao tiêu toàn bộ. Và vấn đề cái đầu ra thì phải nói là không sợ thương lái ép giá. Thì hàng năm là ngay chỗ cái tổ chức Fairtrade này thì chuyển về một số tiền gọi là cái tiền phúc lợi, thì để sử dụng cho các cái hoạt động là an sinh xã hội cho cộng đồng.